Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Sau khi Eli Khắc Tư xuất hiện, ông đã cho 12 thi nô của sứ giả tử thần cơ hội để trả thù. Bởi vậy rất nhanh, tên tà hồn sư kia đã bị chính người của mình cắn trả. Khi gã hoàn toàn bỏ mạng, phong linh ma pháp cũng đã giúp 12 thi nô kia hoàn toàn tịnh hóa, mà Eli Khắc Tư biến mất cũng là lúc Hoắc Vũ Hạo kiệt sức mà ngất đi. Đúng vào khoảnh khắc này, Huyền lão trong trạng thái vũ hồn chân thân đã đến, chứng kiến đám tà hồn sư biến mất, còn Hoắc Vũ Hạo nằm bất động, ông vô cùng lo lắng. Sau khi đưa Vũ Hạo trở lại tập trung với mọi người, Phương Đông tưởng Huyền lão ôm thi thể hắn quay lại nên không kìm được nước mắt mà khóc toáng lên. Thấy vậy, Huyền lão lập tức lên tiếng giải thích, hắn không sao, chỉ là cơ thể suy nhược nên ngất đi mà thôi. Đợi cho Hoắc Vũ Hạo tỉnh lại thì Huyền lão cũng bàn giao mọi chuyện cho Chu Y, còn ông mang Công Dương Mặc, Trần Tử Phong và Tây Tây về học viện trị liệu. Trước khi đi, ông nhìn 7 người bối bối thật lâu rồi lên tiếng, lần này trách nhiệm là của ta, thời gian quá gấp, chỉ sợ học viện không thể cử một đội ngũ mới đến tham dự rồi, chỉ có thể dựa vào các ngươi thôi, cố gắng kiên trì đến khi thương thế của 3 người Tiểu Đào khôi phục. Mấy đứa nhỏ, vinh dự của học viện là phải nhờ vào các người, thắng lợi, vinh dự chính là bọn ngươi, còn thất bại và nhục nhã là của ta. Thời gian rất nhanh trôi qua, khi Hoắc Vũ Hạo lần nữa tỉnh lại đã là giữa trưa, hắn phát hiện mình đang nằm lên một nơi rất mềm mại, trước ngực hắn có một bàn tay thon dài nhỏ nhắn, không cần nhìn hắn cũng biết chính là tay của Vương Đông. Mà cũng trong lúc này, ở một gian phòng khác, Chu Y đang cùng 3 người Mã Tiểu Đào, Đới Thực Hành và Lăng Lạc Thần thảo luận về cuộc thi sắp tới. Tuy nhiên, thương thế quá nặng, bọn họ rằng phải cần nửa tháng mới có thể hồi phục, cho nên Chu Y cũng quyết định sẽ để đám người đội dự bị chinh chiến trước. Sau khi Chu Y đem chuyện này nói cho đám người Hoắc Vũ Hạo, ai nấy đều vô cùng sửng sốt. Đối với thái độ của bọn họ, Chu Y lạnh giọng nói, sao hả, không dám sao? Ta tin, với khả năng của các ngươi, ít nhất vòng loại sẽ dễ dàng thôi. Nếu Huyền lão về kịp, nói không chừng học viện còn phái một nhóm đệ tử nội viện đến tiếp viện nữa. Mà cũng trong lúc này, ở tại nội viện, Huyền lão tay cầm bình rượu, trên mặt đầy vẻ ưu phiền. Sau lưng ông liên tục vang lên tiếng bước chân. Sau đó, thanh âm của Ngôn Thiểu Triết vang lên nói, Huyền lão, ngài đề nghị triệu tập hội nghị tại Hải Thần Các, giờ đã chuẩn bị xong. Khi tất cả đã đông đủ, Huyền lão lập tức lên tiếng. Chuyện lần này mọi người chắc đều đã biết, đây không phải là lần đầu tiên đội của ta dẫn dắt xảy ra chuyện, thân là chỉ huy, bụng làm dạ chịu. Vì thế, ta quyết định từ chức phó đoàn trưởng của Sử Lai Khắc giám sát đoàn, đồng thời rời khỏi Hải Thần Các, chỉ là một người bình thường ở học viện. Huyền lão vừa nói xong, mọi người đều lộ vẻ kinh ngạc, bởi vì địa vị của lão ở học viện chỉ sau Mục lão mà thôi. Hơn nữa, lão tuyệt đối là một cường giả thật sự, nếu Mục lão có mệnh hệ gì, vậy thì lão là người đầu tiên có tư cách kế nhiệm. Ngôn Thiểu Triết vô cùng hoảng sợ nói, Huyền lão, chuyện này làm sao được chứ? Con người ai mà chưa từng có lỗi, huống chi lần này trách nhiệm không phải là của ngài, chủ yếu là do mấy đứa Tiểu Đào khinh địch. Hơn nữa, kỹ năng của tên tà hồn sư đó có chút đặc biệt. Huyền lão, ngài là một trong những trụ cột của học viện không thể không có ngài. Huyền lão thở dài đáp, Thiểu Triết, ngươi không cần nói nữa, thật ra lần đó với sai lầm của ta ở tinh đấu đại xâm lâm, ta đã muốn từ chức để nhận lỗi. Vậy mà lần này, một người thiệt mạng, 6 người trọng thương, nếu ta luôn đi bên cạnh bọn chúng, làm sao xảy ra chuyện này chứ? Vũ hồn của ta vốn đã định không thích hợp làm chức vị phó đoàn trưởng này, ta đã quyết định rồi, hơn nữa lần này, nếu không phải may mắn, là Hoắc Vũ Hạo cũng phải bỏ mạng ở đó. Lúc nó bị tà hồn sư bắt đi, nếu không phải tinh thần trùng kích của nó vừa khéo làm tên tà hồn sư đó bị cắn trả, thì hy vọng của học viện cũng đã mất trên tay của ta. Sai lầm to lớn như thế, làm sao ta còn mặt mũi ở lại Hải Thần Các này? Các ngươi không cần khuyên ta nữa, ý ta đã quyết. Gia thế nhà Diêu Hạo Hiên cũng không tầm thường, ta muốn đến gia tộc của nó một chuyến, cố gắng an ủi đau thương của bọn họ. Các vị, tạm biệt. Nói xong, lão liền đứng lên xoay người bước đi. Đúng lúc này, một giọng nói uy nghiêm vang lên. Quay lại, khiến Huyền lão đã giơ chân bước đi cũng phải dừng lại. Huyền lão vẫn quay lưng về phía mọi người, nhưng cả người không ngừng run rẩy đáp. Mục lão, ta thật sự không còn mặt mũi để ở lại, chỉ có bản thân lão mới biết trong lòng lão đau đớn đến mức nào. Mục lão lại lên tiếng, nhưng lần này càng uy nghiêm hơn, ta bảo ngươi quay lại, ngươi không nghe thấy sao? Cả người Huyền lão khẽ chấn động, cho nên mặc dù trong lòng lão cực kỳ không muốn, nhưng vẫn quay trở lại ngồi xuống vị trí của mình. Ngay cả những người khác cũng cảm nhận được trong lời nói của Mục lão có chút tức giận, lập tức câm như hến không dám lên tiếng. Mà trong lúc này, ở tại thành Tinh La, đường phố vô cùng náo nhiệt. Hiện tại chính là ngày báo danh cho kỳ thi đấu hồn đại tái. Không khí sôi nổi cùng sự chào đón nồng nhiệt của tất cả mọi người khiến đám người bối bối đều cảm nhận được trách nhiệm to lớn. Tiếp theo đây, bọn họ sẽ phải đối diện với điều gì? Không biết nữa, nhưng họ sẽ cố gắng hết sức mình. Đến đây thì cũng hết tập 33 Tuyệt Thế Đường Môn 2. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn!